từ khâu vùng trồng, nó bao gồm là thu hái, chiết xuất, thu hái và chăm sóc theo đúng tiêu chuẩn GACP. Thì có hai loại thuốc mà đang được lưu hành và bán rất nhiều bệnh viện, là cái thuốc Crea Forte. Thì là cái thuốc Crea Forte này, cái này thì là dạng vỉ. Đây là thuốc Crea. Cái này dưới dạng thuốc là đang ghi được cả phì đại lành tính tuyến tiền liệt và cả u xơ tử cung đây, đúng không? Đây là thuốc Crea. Dạng lọ và dạng chai, cái này dạng vỉ. Bao siêu. Đây, công ty thuốc thì có đóng gói nghiêm ngặt hơn, là trong này có một lớp để chống ẩm nữa. Đây, mình sẽ trong một có vỉ. Đúng rồi, cái này nó giống cái này, giống cái lọ này. Đúng rồi. Đây là dạng lọ và đây là dạng vỉ. Ngoài ra thì công ty cũng xuất đi một số cái thị trường như là thị trường Mỹ, thị trường Moldova, thị trường Hungary, Romania. Thì đây là cái sản phẩm Crea Prostate có được xuất khẩu cho Moldova, thì họ bán rất nhiều ở ba nước xung quanh là Romania với Ukraine, nhưng Ukraine được ở chiến tranh. Cái này công dụng làm gì nhỉ? Nó là hỗ trợ phì đại lành tính tuyến tiền liệt. Nghĩa là bên mình là riêng về lành tính tuyến tiền liệt và u xơ gọi là hàng đầu đấy, đúng không thầy? Thật ra thì chỉ có hai cái đó mới được quảng cáo. Biết được nghĩ trong cái này tức là u xơ tử cung và phì đại tuyến tiền liệt. Nhưng không phải là ung thư tuyến tiền liệt nhé. Lành tính. Thì đây là những cái sản phẩm liên quan đến không phải bóc ra chị. Đây là sản phẩm này là đang được xuất khẩu. Đây là sản phẩm này thì ở bên châu Âu họ đang dùng. Là châu Âu, mình xuất châu Âu luôn. Đây xuất châu Moldova này thuộc một quốc gia ở châu Âu. Có một cái khai cũng vinh dự. Cái này xuất sang Mỹ. Có xuất sang Mỹ. Vinh dự quá. Cái xuất sang Mỹ là có cầm đây không? Có để đây không? Cái này là qua châu Âu. Đúng không? Cái này là qua châu Âu. Còn đây là cái sản phẩm này thì đang được bán và lưu hành tại Mỹ. Cũng là dưới tên Crea. Đúng không? Vinh hạnh quá. Còn đây là cái chai này được xuất đi Bulgaria. Đây là tiếng Bulgaria. Thế hả? Cả Bulgaria luôn hả? Bulgaria. Vâng. Có mẫu tiếng Đức ở đây em có. Xuất qua Đức luôn ạ? Mẫu tiếng Đức. Không đây được. Anh để dưới. Cái này là đi đâu ạ thầy? Chai được. Đây là mã này là xuất đi đâu vậy thầy? Bulgaria. Bulgaria. Là đều là phì đại lành tính tuyến tiền liệt ạ thầy? Đúng rồi. Tức là thế này, tức là cái này thì được phép quảng cáo ấy. Hai cái bệnh đấy là u xơ tuyến tiền liệt và u xơ tử cung. U xơ tử cung cho nữ và phì đại tuyến tiền liệt cho nam. Tuy nhiên khi mà xuất sang châu Âu hay sang Mỹ á, thì người ta không ok cái mà cùng một thuốc mà chữa một lúc hai bệnh. Họ là phải rõ ràng minh bạch, tức là cái nào một thuốc chỉ có một bệnh thôi, đặc hiệu cho một bệnh thôi. Cho nên là nó phải có hai cái sản phẩm, một cái sản phẩm mặc dầu cùng công thức, mặc dầu cùng công thức, cùng công thức cùng thành phần, cùng thành phần. Nhưng mà trên nhãn thì u xơ tử cung bán cho nữ, còn phì đại tuyến liệt bán cho nam. Thì bên đó là nữ thì họ chỉ đến mua cái sản phẩm cho nữ thôi, còn nam thì mua cái sản phẩm cho nam. Còn Việt Nam thì chung. Một cái này chữa cả hai bệnh thì đều uống được. Nhưng có lẽ bây giờ Việt Nam thì nếu mình tách ra hai cái ấy thì chắc là có khi lại bán dễ hơn. Có khi lại bán về mặt tiếp thị mà. Thật ra thì quan trọng là tiếp thị, quan trọng là đầu ra, chứ cái việc mà ra cái viên này thì xong rồi. Nghĩa là ra cùng cái viên như nhau. Nhưng mà đưa một dạng dưới dạng là tiền liệt, một dạng dưới u xơ tử cung. Phòng anh. Thì có thể như thế thì dễ bán hơn chắc. Là vì có một cái này Latimen này không? Đúng rồi. Cái này Latimen. Latimen thì nó cũng là công thức như là u xơ tử cung. Cái này phì đại lành tính tuyến liệt. Phì đại đấy. Thế nhưng mà trong này có thêm một phần.
đây là mẫu Đức. Lấy đấy của nữ lên đây các bạn cầm lên đây chị. Clean Woman Health. Clean. Thế là thầy là những người cùng đồng hành tất cả những các công thức này từ đây không? Tất nhiên là cái công thức này thì tức là tạo ra cái công thức Cleanla này thì là nó là có mấy cái đề tài nghiên cứu cấp bộ, cấp nhà nước và cái dự án cấp nhà nước. Sau khi thử lâm sàng xong thì lúc đó thì bắt đầu làm cái viên này là mình quảng cáo được. Tức là cái cơ bản là bên cái thử lâm sàng người ta chấp nhận thì nó mới cho ra làm thuốc. Không có thử lâm sàng là không làm được thuốc. Không có lâm sàng là không làm được thuốc. Thì một lần nữa thì cũng rất là vinh hạnh là cảm ơn thầy. Thầy cũng là chia sẻ những cái kiến thức cực kỳ giá trị, và thầy cũng là người đồng hành xây dựng lên cái tiêu chuẩn để tạo ra tiêu chuẩn cơ sở để tạo ra cái viên Cleanla như ngày hôm nay. Thầy là người viết lên những cái tiêu chuẩn đó, và viết lên tiêu chuẩn đấy thì nộp trong cái Bộ Y tế và được duyệt trở thành thuốc. Thì thầy cũng có một cái công sức rất là lớn trong việc xây dựng lên cái thương hiệu thuốc Cleanla từ những ngày đầu. Thì đây là một lần nữa thì thầy cũng làm hết. Đây là những cái chai lọ và những cái mẫu mã đang được xuất đi Mỹ. Thì đây là Cleanla Menopause, Cleanla for Protect. Cái này là dành cho nam và nữ. Đấy. Và đây là cái mẫu mà sản phẩm đang được lưu hành tại Đức, tiếng Đức luôn ạ. Mà là xuất thẳng từ Việt Nam mình có Đức ạ? Đúng rồi, cái này là xuất đi Đức. Nhưng mà nên nhớ rằng là xuất sang bên kia không phải ở dạng thuốc thường đâu, vẫn là thực phẩm chức năng nhé. Bên quá trình bên kia người ta không nhập thuốc. Thầy ngành dược, thầy rất là chuẩn. Thì đúng rồi, sản phẩm của công ty thì đang được xuất đi và bên kia đăng ký dưới dạng là supplement, tức là cái dạng như là hỗ trợ điều trị. Hỗ trợ điều trị thôi. Đấy, còn bên kia nó không nhập thuốc. Quá trình đang cũng hơi tiết lộ nhỏ một xíu là công ty cũng đang xin hồ sơ đăng ký thuốc thảo dược tại Mỹ và đang lâm sàng ở các quốc gia Bắc Mỹ. Tuyệt vời quá thầy nhỉ. Trong thời gian sắp tới nếu như thành công hơn nữa thì bên thị trường Mỹ chúng ta sẽ xuất hiện thuốc thảo dược đầu tiên từ Việt Nam. Là thuốc thảo dược là từ các thành phần của thiên dược mình, từ trồng, từ chiết xuất xong là mình xuất qua Mỹ là nguyên liệu dưới dạng làm thuốc. Tức là vùng trồng thì là phải đạt tiêu chuẩn là GAP với là của WHO hay là của gì đấy là tôi bây giờ là của WHO mà tiêu chuẩn đấy, tức là dược liệu sạch, dược liệu hữu cơ đấy, dược liệu hữu cơ đấy, tức là bắt sâu bằng tay chứ không phun thuốc, bắt sâu bằng tay, không dùng phân hóa học. Nghĩa là từ là trồng là sâu phải bắt bằng tay. Bắt bằng tay. Hoặc là có những cái đèn flamer để mà thu cái con bướm vào. Là dùng bằng đèn để thu bướm. Chứ không phải dùng bằng thuốc để phun. Không phun thuốc trừ sâu. Thứ hai là phân hóa học không dùng, chỉ dùng phân hữu cơ. Phân hữu cơ. Phân hữu cơ là từ phân bò, phân bò đủ 100%. Tuyệt vời thầy nhỉ. Và có kiểm soát, cũng không dùng bò công nghiệp mà 100% là bò ăn cỏ. Thì đó là những cái sản phẩm về xuất khẩu. Thì ngoài ra cũng rất là đặc biệt, thì trong đó có gần đây thì có sản phẩm là sản phẩm Latimen. Đó, thì cũng là một trong những thành phần mà một cái trong những sản phẩm mà công ty cũng kiểm soát chất lượng cực kỳ gắt gao và chặt chẽ. Thì hiện tại đang được Meli phân phối đó. Thì hỗ trợ rất là tốt cho bệnh thủy đại này, tuyên liệt là nguyên nhân dẫn đến chính trong tiểu đêm ấy. Thì đấy là những cái sản phẩm của công ty. Chị Vĩ cái này là cũng cùng thành phần với lại là đúng rồi, tất cả nó là công thức giống nhau. Nguyên liệu giống nhau. Nguyên liệu giống nhau, tá dược giống nhau, tất cả các thứ giống nhau, tức là nói chung y bong. Nhưng mà đó là cái này nó có hai cái chức năng đấy, hai chức năng đấy đều tốt cả. Thế nên cái này nó tốt khi mà làm với lại chuyên gia Nhật ấy. Thì người Nhật họ có một cái chế phẩm cùng làm phi đại tuyến tiền liệt, chứ không phải u xơ tử cung đâu. Phi đại tuyến tiền liệt là cái sản phẩm của cái cỏ lùn. Cái cỏ lùn mình nhìn thấy. Thế thì cái sản phẩm của nó thì là nếu anh bị phi đại tuyến tiền liệt thì anh phải uống liên tục quanh năm. Nhưng cái Cleanla này nó có cái hay của nó là anh chỉ uống một đợt. Có thể có nhiều người có thể là chấm dứt được hết cái, nhưng cũng một vài trường hợp tùy cái cơ địa của anh ấy thì có thể 2 năm sau hay là 3 năm sau phải
lặp lại một đợt nữa. Nhưng mà như thế thì cũng là quá tốt so với lại cái sản phẩm của Nhật. Mà hiện nay các bệnh viện họ kê đơn cho phì đại tuyến là gần như uống liên tục. Tức là cái này là mình lâu uống một đợt chứ còn không cần ngày nào đúng rồi. Mà có người là uống một lần thôi. Uống một lần là hết luôn. Là hết luôn. Ngay cả u sơ tử cung thế. U sơ tử cung cũng vậy. Nghĩa là u sơ tử cung thì tôi chắc chắn là ở trên viện kiểm nghiệm là có 10 đứa bị viện kiểm nghiệm này. Ngày xưa thầy có làm ở công tác tại viện kiểm nghiệm thuốc. Cho nên là lúc nó nói nó xin tôi cái này, tôi bảo xuống cái đấy cho nó uống thì nó bảo là chúng mày đi siêu âm đi để xem bao nhiêu ly. Để uống xong thì ấy. Là hết sạch luôn hả thầy? Là hết. Wow, quá tuyệt vời. Cho nên là cái rất tuyệt vời đấy. Cái này nó có tác dụng cho gần như là cho mọi cái khối u. Đúng rồi, thầy có thể chia sẻ lại khối u lành tính. Không ác tính không dùng được nhé. Đúng cái rồi, ác tính là ung thư. Ác tính không được đâu. Các cái u lành tính về u vú hay là bất kỳ u ở chỗ nào đấy có thể được. Cái mic thế thì là không bao giờ không những cái mà không được kê vào trong toa này là những cái mà chưa được thử lâm sàng. Về nguyên tắc chưa thử lâm sàng là mình không có nói, mình chỉ nói mồm ở bên ngoài thôi. Đúng ạ. Nhưng mà tôi chỉ biết rằng tất cả những cái u lành tính ở bất kỳ ở một cái chỗ nào thì đều có tác dụng. Còn tùy người, tôi thì tôi bị cái biếu đây, cái biếu ở cổ đây này. Thầy là người bị luôn. Cái biếu cổ không phải là cái loại thiếu iốt nha, cái biếu cổ bung lên bình thường thôi. Thì tôi uống cái này có 100 viên thì thấy nó tịt. Có 100 viên là hết sạch cái biếu luôn. Không, cái biếu nó còn nhỏ, nó mới có tí thế này thôi. Vì con tôi ở bệnh viện nó sờ nó thấy thế, nó đưa tôi sang bệnh viện để nó thử xem có ác tính hay là không. Thì nó bảo là chỉ là biếu sợi thì ấy, tôi bao giờ nó to ra thì nó bóc ra cho tôi. Nhưng mà tôi thì tốt nhất tôi thấy cái này thì uống mẹ đi thế. Thế là hỏi rồi thầy. Không thấy nó to nữa. Như thế cái này là từ năm 2015 nó phát hiện ra từ năm 2015. Là từ hồi gần 10 năm là không bị lại ạ? Thế còn chị gì ạ? trên viện kiểm nghiệm ấy có cô Ngân cô vẫn làm kiểm nghiệm cho mình cái thuốc này này. Nó bị một cái cục lên ở cái chỗ tay này này. Cỡ khoảng bằng nửa hạt lạc ấy. Bằng nửa quả lạc chứ không phải hạt lạc là củ lạc ấy. Nó bằng này. Nó hỏi tôi thế thì cháu có bị ung thư không? Thì tôi mới bảo nó là mày phải đi làm tinh khiết cho tao biết thế nào được. Thế thì đến lúc nó sợ nó không làm. Thế là nó uống cái Rela này. Đến bây giờ nó hết. Hết cả khối u đấy luôn ạ thầy? Hết cả cái cục này. Còn quá tuyệt vời thầy nhỉ? Thì lạ thôi, cái đó là tôi thấy rất lạ đấy. Đó, còn biếu vú biếu đường thì đương nhiên là tất nhiên là khi mà nó mới xuất hiện là tốt nhất. Nghĩa là mới xuất hiện thì mình sớm càng sớm thì nó nhanh hết. Dự phòng. Nghĩa là theo kinh nghiệm hàng mấy chục năm đã nghiên cứu về cái này của thầy thì đây là cái kinh nghiệm mình chia sẻ thôi. Là thầy thấy là đối với những người bị những cái u gì thì mình sử dụng cái này là thầy thấy tất cả những người xung quanh là đang thấy hiệu quả. Đều có kết quả. Ví dụ như kể cả những u gì thầy thử kể cho con nghe để con tự hào. Trực tiếp trên thầy là có cái hạch cháu là bị cái hạch ở đây này. Cái hạch ở đây thì nó đưa vào thành phố Hồ Chí Minh nó bị mổ. Nhưng tôi thì tôi can đó là mổ cái chỗ này dễ bị chạm vào cái dây thần kinh thanh quản. Nó mà nhớ ra một cái thì là mình câm. Sợ bị câm. Nó sợ. Thế thì tôi mới đưa cho nó uống cái này. Uống cái này thì nó bảo là cháu uống lần đầu tiên là uống đúng một liều như trong này. Thế thì nó bảo là bây giờ cháu ăn không đau nữa, tất cả các thứ. Thế là sao? Thế thì 2 năm sau tôi lại gửi cho nó một liều nữa uống. Cho đến bây giờ. Thế thôi. Quá tuyệt vời thầy nhỉ? Thì là tôi cũng biết được cái cơ chế của nó là thế nào. Nhưng hầu như theo thầy thấy là các loại u miễn là lành tính là đáp ứng tất là có thể dùng được. Nhưng mà càng sớm thì là nó hiệu quả nó lại càng tốt. Tôi gặp một trường hợp rất đặc biệt, tức là hôm đó tôi đến một cái nhà thuốc. Thì tôi thấy có một con bé để một cái
lọ Credila này Vâng. trên bàn ấy. Vâng ạ. Rất là tại sao mày uống cái này? Vâng. Nó bảo là cháu bị huyết trắng của nữ ấy. À vâng. Thế thì sẽ uống thế nào? Dạ. Nó bảo là bác sĩ bảo cháu uống một ngày một viên. À. Phụ nữ là hay bị huyết trắng. Dạ đúng rồi. Đúng không? Đúng rồi ạ. Uống một ngày một viên. Đây là kinh nghiệm của cái ông bác sĩ thôi. Vâng. Thế thì lành hay không thì tôi không biết. Vì Vâng. tôi không gặp nó quay trở lại nữa. Vâng. Nhưng mà có một ông bác sĩ, ông ấy có kinh nghiệm. Cũng bảo là huyết trắng một ngày có một viên Credila chứ không phải Credila phọc nha. Vâng. Credila phọc này là hàm lượng gấp đôi cái Credila kia. À. Cái kia là uống 4 viên một lần. Vâng. Còn cái này là 2 viên một lần. Dạ. Thế tức là cái này là hàm lượng còn nhẹ hơn. Hàm lượng bằng nửa cái kia. Thế mà bác sĩ bảo chỉ uống có một viên thôi có một mà hết viên khí huyết thôi. trắng. Thì hết thì không những biết. Nghĩa là bác sĩ đã kê. Bác sĩ đã kê. Vâng. Tại vì thầy gặp có một lần. Tôi gặp có một lần. Còn đích thân thầy là u ở cổ là thầy uống có 100 không, viên. Tức là cái biếu ở cổ. Biếu này không phải là cái biếu thiếu iốt nha. Vâng. Biếu thiếu iốt thì là anh phải mổ và anh phải uống liên tục. Dạ, dạ. Chứ không bổ sung iốt liên tục nhé. Dạ, dạ. Hai cái khác nhau nha. Dạ. Còn u vú thì thầy có câu chuyện nào kể về? Thì lại thì u vú thì có đấy. Dạ. Thế là có mấy cái đứa ở trên viện với lại viện kiểm nghiệm với lại ở cái công ty khác thì tôi không biết. Thế là nó bị, nhưng mà lúc đó nó bảo là mới bằng thế này thôi, bằng lòng tay thôi. Là cũng hết. Thế mà hình như cô chồng cô cũng có cái chỉ định cho u vú thì phải. Đúng rồi, có thầy ạ. Đây sản phẩm mà cái hỗ trợ u vú nữa. Đây cái này là u vú đấy. Đấy, u vú là có. Trên này có u tuyến vú lành tính thì đúng là u tuyến vú lành tính. U tuyến vú lành tính thì uống Clean, tại vì những cái chị em mà gần như là có những cái u mỡ, u dạng dịch thì đầu tiên ở thì sau cái quá trình sinh sản thì rất dễ bị những cái quá trình liên quan đến u đấy. Nếu mà lâu ngày thì nó sẽ to hơn, nặng hơn. Nhưng mà nếu mà sau khi được can thiệp và được uống phòng sớm thì cái nguy cơ bị u vú to và không phải bị can thiệp như là các vú hay ung thư vú nó không nứt ra thì rất là tốt nếu mà chị em uống phòng được. Thì đấy là những cái chia sẻ. Ngoài ra thì thầy cũng có rất nhiều cái câu chuyện mà bao nhiêu năm làm nghề, hơn 30 năm làm nghề của thầy và đã cũng gắn bó với Credila, kết hợp với thầy cũng có công tác tại viện kiểm nghiệm thuốc thì thấy sản phẩm Credila cũng có rất nhiều giá trị ngoài cái u khác, cái u lành tính khác. Nhưng tuy nhiên thì trong cái câu chuyện liên quan đến công dụng sản phẩm thì cái nào có nghiên cứu lâm sàng, cái nào có rõ ràng thì sẽ được viết trên sản phẩm. Còn những cái nào chưa có thì công ty cũng không dám quảng cáo và cũng không dám viết. Chỉ là không được viết. Kinh nghiệm mình nói vậy thôi. Bản thân thầy cũng có nghiên cứu, tự nghiên cứu, thầy cũng quan sát được những cái con người thực tế đã sử dụng sản phẩm và đã trải qua được cái giây phút hạnh phúc mà không phải bị gặp vấn đề nữa. U ở cổ mà gây đến bị nguy cơ đến gây thanh quản, bị câm. Cho đến bản thân của thầy cũng trải nghiệm là thầy có cái biếu nhỏ ở cổ đấy. Và sinh tiết thì nó cảm thấy nó là u lành và thầy uống 100 viên và đã thấy đỡ rồi. Hết rồi, thầy bảo hết rồi. Hết rồi. Cũng có nhân viên của thầy có một cái cục to đùng ở bàn tay này đó. Như thầy vừa chia sẻ đấy, có nhân viên có nên mà cái chỗ đó tôi hơi lạ. Mà đấy là mình nhìn thấy thật. Là một cái cục to đùng. Uống mỗi cái này thôi là hết. Nó không biết nó uống bao viên thì không biết. Nó bảo thế thưa thầy, con vẫn có một điều thật sự là thắc mắc. Đó là con thấy những cái thành phần trong này, tất cả những sản phẩm đều có một chung cái thành phần là Credila. Thế thì nếu như mà ví dụ như loại nam này mà ví dụ như tiền liệt, con thấy là bí đái bí tiểu với nam, nhưng đây chia sẻ với thật với thầy đó là lý do mà con quyết định mua Thiên Dược. Đó là chính là cái lọ này. Là hôm đấy con không đi tiểu được. Thế là lúc là con bực quá, con uống hết trà dâu ngô dâu má mãi nó không đỡ. Con uống đúng cái lọ này có 3 ngày mà bản thân con không thấy còn bị tình trạng đấy nữa, nó dễ chịu trở lại thật sự. Thì đó là lý do mà con cảm thấy Thiên Dược có những cái sản phẩm được bài bản và thật sự tốt. Thế thì con cứ thắc mắc là cái này vì nó ghi, cái này là vì nó là dạng thuốc thì nó lại được ghi là cả nam và nữ. Thế nhưng mà cái này thì nó lại ghi được mỗi là nam thôi. Thế thì ví dụ cái này mà con mà lần sau con uống được không đấy? Uống được. Là vì thật ra thì ghi như thế. Tức là nó phù hợp với cái tiếp thị thôi. Phù hợp với quảng cáo thôi. Quảng cáo tức là khi người ta ví dụ như một con bé ở viện ấy, thì nó cũng có cái Credila này, nó ngồi ở phòng kế hoạch tổng hợp, tới cái nơi mà nó nhập mẫu để kiểm tra đấy. Nhưng mà dứt khoát nó bảo không, cháu phải
uống cái Latimen cho woman cơ. Cho nữ. Cho nên đây anh Đại gửi cho nó một toai 2 toai gì cho nó tôi không biết. Nó gửi thẳng về viện cho nó. Hôm đấy thì chị ở phòng kế hoạch tổng hợp chị cũng yêu cầu thì công ty có gửi biếu chị. Chị là cứ phải nói đúng không của mình thôi. Đúng là của mình. Thì là cái sản phẩm từ cái cream này thì có gửi cho chị ở phòng kế hoạch tổng hợp. Và chị dùng nó chỉ chọn cái đó thôi. Chị dùng thì chị có chia sẻ lại là chị cũng cảm ơn công ty. Của chị là đã hết rồi. Đấy thì sau này nếu mà có dùng lại hay như nào thì chị sẽ liên hệ. Nghĩa là về cơ bản công dụng thì nó vẫn giống nhau, nhưng chẳng qua là mình để dưới dạng này để quảng cáo. Đúng rồi, để bán cho nó dễ thôi. Vâng, chứ còn nam hay nữ thì bị bí đái bí tiểu thì vẫn dùng được. Chắc thế. Nữ thì phải nói chung là tôi chưa có kinh nghiệm. Con có kinh nghiệm rồi. Con dùng. Vâng. Đấy là những cái mà con đang thắc mắc, bởi vì là đây là những cái này là mình kiểu chia sẻ nội bộ. Còn khi mà tất nhiên đây là những cái mà câu chuyện mà thầy đã trải qua thì chia sẻ, thì đối với con tăng thêm cái niềm tin về sản phẩm, tăng thêm tình yêu về thiên dược. Chứ còn về kể cả sau này con có bán hàng cho khách thì con lại vẫn phải dựa trên cái hồ sơ quảng cáo để an toàn cho công ty. Nhưng đây là mình đang nói chuyện nội bộ, những cái điều tuyệt vời. Nhưng mà cái truyền miệng nó hay lắm. Đúng rồi ạ. Với một cái người có kinh nghiệm như thầy thì bắt sâu răng trên mắt nó bịa ra thế mà nó truyền miệng một đông khách. Cho nên là cái truyền miệng nó kỳ cục lắm. Thì cũng rất là hân hạnh khi mà được đến thiên dược, lại được cái điều may mắn hơn tất cả là con được gặp thầy, được lắng nghe những cái câu chuyện về sản phẩm với thầy. Thì thật sự chia sẻ với thầy là con thiên dược là thứ mà con đang tìm. Nên là cũng như chia sẻ thật là thưa với thầy là hôm nay là lần đầu tiên con bước chân đến thiên dược. Mặc dù là con đã mua cổ đông từ lâu rồi. Nghĩa là vì con yêu thích nó quá nên là con quyết định mua nó. Thế nên là để hiểu hết về thiên dược thì đối với con nó là một kiến thức rộng lớn mà các thầy các cô phải dành cả một đời để nghiên cứu. Thế nên là con nghĩ rằng là nếu như có thể thì sau này có thêm những cơ hội, thầy sẽ chia sẻ cho con về những cái điều tuyệt vời về thiên dược để con hiểu hơn về linh hồn của nó, con hiểu hơn về những cái điều tuyệt vời để con có thể chia sẻ đến khách hàng. Thì hôm nay đến đây thì rất là vui khi được lại gặp thầy, là một trong những người đã đồng hành cùng thiên dược là rất là lâu. Bao nhiêu năm rồi thầy nhỉ? Thật ra thì tôi đến thiên dược năm 2005. 2005. Wow. Gần 20 năm, 19 năm. Đấy, qua Tết này là lên 20 năm. Đấy thì con nghĩ rằng là chắc là thầy quá hiểu về thiên dược. Nếu mà sau này mà có cơ hội và được lắng nghe thầy chia sẻ những cái, đối với con đây sẽ là những bài học và con là người tiếp quản nó, nên là đối với con này nó giống như là một sứ mệnh để con phải có trách nhiệm được lắng nghe từng lời của thầy. Nó giống như là một người đang trao cho mình tất cả những cái quyền năng ấy thầy ạ. Để sau này con hiểu về sản phẩm này, vì những cái kiến thức này trình độ của con chưa đủ để hiểu sâu về nó. Như hôm nay thầy chia sẻ để con mới thật sự là hôm nay con mới biết là sản phẩm của mình có những cái xuất qua Mỹ, qua đâu nữa nhỉ? Qua Đức à? Qua Mỹ, qua Đức, qua Moldova, Bulgaria. Đấy, thì con thấy tăng thêm niềm tự hào. Con rất là biết ơn các thầy, các cô, các anh, các chị đã đồng hành cùng thiên dược, đã dành hết một thanh xuân của mình cho thiên dược để đến ngày hôm nay thì tụi con được cơ hội sẽ đồng hành để đưa những sản phẩm và cũng là để tiếp nối thiên dược. Nếu như sau này mà còn những thời gian mà thầy dành cho con một chút thời gian thầy chia sẻ thì đối với con nó rất là quý giá. Con cũng thật sự là phải gọi là thay mặt toàn bộ cán bộ công nhân viên của Meli, con biết ơn thầy rất là nhiều, bởi vì chính các thầy, các cô và toàn bộ anh chị em thì cho Meli một mảnh ghép hoàn hảo cuối cùng là được ghép cùng với thiên dược, thì để giúp cho tụi con là có thêm cái sứ mệnh để được hoàn thành cái trách nhiệm của mình đối với khách hàng, để được biết những sản phẩm tốt, những sản phẩm mà có giá trị. Mà đối với con thì thực sự là những sản phẩm này là con biết từ lâu rồi, vì con làm về dược, con là dược sĩ, con bán hàng là vâng ạ, con là dân dược gốc thầy ạ. Con bán hàng thì con nhớ mãi một cái câu chuyện mà con yêu thiên dược này, chính là cái này. Cách đây là con nhớ là lúc mà con lấy chồng xong là cách đây năm 2012 gì đấy, là trên cộng đồng mạng nó sốt xình xịch lên một cái đợt đối với sản phẩm này. Và lúc đấy con mở nhà thuốc thì là tụi con là thấy náo loạn lên là về Crira. Thì con chỉ biết cái tên Crira và bảo cháy hàng, thế xong là tăng giá. Thế là tụi con đi mua được cái này, nhưng khi ra thị trường thì lại không phải cái này mà nó lại là một cái khác. Thế là tụi con cũng không hiểu được rằng là thời đấy là được thế giới thừa nhận về Crira, rồi bùng nổ lên thì là đây là gốc. Mà con không biết, mà là đi tìm được cái này thì là bị cháy hàng, thì là phải đi mua cái khác, mà cái khác khách hàng vẫn chấp nhận.
Thì mãi sau con mới hiểu đây là cái gốc thật sự mà tụi con tìm. Và cách đây từ 10 mấy năm là con đã bán hàng là của Thiên Dược, nhưng không nghĩ rằng ngày hôm nay có nhân duyên này. Thì sau này có những câu chuyện thì thầy chia sẻ sâu xa thì con sẽ hiểu và cảm thấy là yêu quý và cũng như là trân trọng được đồng hành cùng các thầy. Những cái thật sự là khi con bản thân con là dược sĩ, con bán hàng, nhưng mà để những cái câu chuyện về sản phẩm sâu xa như này thì bây giờ con mới được nghe. Đấy, phải hiểu hết thầy ạ. Còn khi con đứng ở góc độ thương mại thì nói thật với thầy là chỉ biết bán hàng thôi. Còn ví dụ câu chuyện về Thiên Dược như thế nào, nó đẹp như thế nào, hoặc nó các thầy các cô phải dành nhiều thời gian thanh xuân như thế nào, thì đối với tụi con trên cương vị là người bán hàng, bán ở các nhà thuốc, tụi con là bán lẻ nhà thuốc thầy ạ, là không biết. Đấy, thì ngày hôm nay mà được gặp thầy như thế này thì chắc là rất là nhiều những anh chị em nhà thuốc hoặc là tất cả các cô bác trong ngoài nước mà khách hàng là hiểu hơn, hiểu sâu hơn thầy ạ. Thì rất là biết ơn thầy. Đấy, nhân duyên con là từ 10 mấy năm trước. Từ 10 mấy năm trước là con biết cái này. Ngày hôm nay đến đây thì con lại biết được là những cái này thầy ạ. Đấy, thấy hân hạnh quá. Dạ. Thì hôm nay thì cũng thưa với lại tất cả các quý khách hàng, thì em hiện tại đang đứng tại ở nơi đây là nhà máy của Thiên Dược. Và cái nhà máy này thì đây là thầy và các chị là phụ trách nhà máy, và cũng là những người đóng góp vai trò quan trọng để đưa được đến cái sản phẩm ra đến khâu cuối cùng là đến với tay khách hàng. Thì hôm nay khách hàng đã được cùng đồng hành, cùng lắng nghe, cùng tận mắt thấy tai nghe đi rồi, thì mọi người, em mong rằng tất cả những ai mà yêu quý em thì mọi người cũng yêu quý Thiên Dược giống như là em. Giống như em nói với luôn trêu với mọi người là thầy ơi, con bảo là con nguyện bán linh hồn của con cho Thiên Dược. Cả một thanh xuân về tiền bạc tài chính con kiếm được là con dành cho Thiên Dược một cách bài bản nhất. Đấy, thì cũng mong rằng các cô bác anh chị trong ngoài nước thì mọi người sau khi xem video này thì thấy thấu hiểu hơn những tâm huyết của tất cả các khối anh chị từ vùng trồng, nhà máy và các thầy cô ở nghiên cứu là dành một đời, thì mọi người sẽ hiểu và cảm thấy yêu sản phẩm hơn, biết ơn khách hàng và biết ơn các thầy cô, các anh chị rất là nhiều ạ. Dạ. Thì về sản phẩm thì hôm nay còn những cái gì ở đây không nhỉ? Thì anh có thể chia sẻ nốt cho khách hàng. Thì về góc độ sản phẩm thì rất là nhiều. Trên này thì có một số cái mẫu đặc trưng thì xin phép ở phòng họp nó nhỏ. Vẫn còn nhiều lắm ạ. Công ty sẽ lưu ở phòng kiểm nghiệm một công ty, thì cái phòng đấy là gần như là toàn bộ sản phẩm của công ty ở đó. Mấy thứ hai là chị cũng có thể chia sẻ cho mọi người, đến đây thì chị bước tới chị ngửi thấy cái mùi gì trước, vì mọi người trên trước quay thì không có thể ngửi được cái mùi mà cao dược liệu đặc trưng, thì đây rất là thơm và cảm thấy đúng đấy. Mọi người ơi, lúc mình bước chân xuống cửa thì các anh chị em ban lãnh đạo đón mình bước xuống cửa bảo ôi sao cái mùi nó thơm thế nhở. Nghĩa là từ cái ngoài cổng mình bước vào mùi gì thơm đấy nhở, thì các anh chị bảo là đây là mùi cao dược liệu. Vì sao cái cao nó lại thơm như thế hả thầy? Không, vì nó có tinh dầu. Trong cái nữ hoàng cung này thì nó có tinh dầu. Vì bản chất của cây trinh nữ hoàng cung, cái tên trinh nữ hoàng cung là nói rõ cho chúng ta biết rằng là các trinh nữ mà vào trong cung vua ở Huế thì thường bị các cái bệnh phụ khoa, cho nên họ mới có kinh nghiệm. Họ lấy những cái cây này lá, cái này đây để họ uống, họ chữa các bệnh phụ khoa, thì nó mới có cái tên là cây trinh nữ hoàng cung. Là từ trong cung của vua. Đúng rồi. Các chủ yếu là các trinh nữ chữa bệnh phụ khoa ở trong đó. Giờ con mới được hiểu hơn. Nghĩa là giống như cung tần mỹ nữ đi vào đấy. Đúng rồi. Đấy thì là nó dùng đến. Không dùng tới. Bị thất sủng ạ. Vua không dùng tới. Vua không dùng tới. Thì qua quá trình tìm hiểu thì tiến sĩ dược sĩ Nguyễn Thị Ngọc Trâm cũng bắt đầu tìm hiểu từ cây đó và chọn trong hơn 200 loại cây là họ làm khác nhau. Và sau đó thì kỳ công ra được cái cây trinh nữ cởi ra thuộc loài trinh nữ hoàng cung, chứ không phải loại trinh nữ hoàng cung nào cũng theo tiến sĩ Nguyễn Ngọc Trâm ấy thì là bà tìm được nhưng trong cái đấy bằng cái cây mà có tác dụng tốt nhất cho phì đà tuyến liệt và u tơ tử cung. Thì bà u nang buồng trứng có dùng được không thầy? U buồng trứng dùng được không thầy? U sơ buồng trứng, u nang buồng trứng không có lâm sàng, tôi không khẳng định. Là lâm sàng phải có sách nó có chứng chứ mình không thể bịa ra được. Thế thì nhưng chắc là nó cũng có tác dụng đấy. Nhưng mà nó phải là có nghiên cứu, phải có nghiên cứu có đối chứng thì mình mới khẳng định được. Chứ những cái gì mà trong dân gian nói thì mình không thể nói được, là vì nó không chính xác. Không biết có chính xác hay không. Đối với các thầy là phải khoa học chứng minh. Vì mình phải nói thật.
Thế thôi, cái gì có mình nói, không có thôi. Vâng. Thế còn cái gì mình nói là cái này theo kinh nghiệm dân gian hay theo kinh nghiệm của cái này cái kia thì có thể được. Thế anh dùng hay không thì anh phải quyết định do cái người dùng. Đúng rồi, người ta bỏ tiền ra mua. Chứ người ta không thể mua cái mà người ta không muốn. Mình không thích bán cái đó. Đúng rồi thầy ạ. Đúng không? Dạ, thì đúng là ạ. thế. Nhưng mà cùng khi nói thẳng ấy, tức là cái mà về mặt cái cơ thể của con người, cái tiềm năng chữa bệnh của con người là rất lớn. Khi anh tin thì có những cái tác dụng thấp nó cũng thành ra tác dụng cao. Thì là trong cái đó, cho nên là khi mẹ tôi bệnh ấy, thì ông thầy mời ông thầy thuốc đến ấy, ông y ấy, thì ông bảo bà có tin tôi không thì tôi mới chữa, không tin là thôi tôi không chữa. Vâng, cái niềm tin nó sẽ quyết định cái sản phẩm. Niềm tin là quan trọng. Vâng. Niềm tin là đóng góp một phần rất quan trọng. Tức là người ta vẫn khuyên là sống tích cực. Sống tích cực thì khỏe mạnh. Mà anh sống không tích cực thì anh hay bị ốm yếu, hay kia anh phải vượt qua những cái mà cản trở anh. Lúc mà anh gặp những cái rủi ro thì anh cũng phải tích cực, cái gì cũng phải có giải pháp, không có gì là không có giải pháp, anh phải tìm ra giải pháp, anh vượt qua cái tiêu cực đấy đi, mà anh gặp phải cái rủi ro ấy đi, anh vượt qua đi, thì cái tích cực nó sẽ đến. Đúng ạ. Cho nên trong cái năng lượng trong mình, cái năng lượng trong người, cái tiềm năng của nó lớn lắm. Cái mức tin cậy là quan trọng, cái đầu này. Tất nhiên là mọi người chúng ta đều có một cái đức tin, ai muốn tin vào đâu là quyền của người đó. Và tôi thì tôi tôn trọng đức tin của mọi người. Anh có thể tin vào Chúa Giêsu, anh có tin vào Thánh A-la, anh có thể tin vào Đức Phật Như Lai. Như vậy thì những người tin vào Đức Phật Như Lai và Tổ Như Lai, đúng không? Không tin vào Chúa. Có người tin vào Chúa, không tin vào Như Lai, thì họ có gì khác nhau đâu. Đúng ạ. Vì mọi tôn giáo đều là hư cấu. Nó có nhân vật thật nhưng câu chuyện dựng lên cái đó là hư cấu. Thế anh phải đặt niềm tin vào đâu đấy. Chúng ta không có niềm tin chúng ta không sống được. Cho nên ai cũng phải có một niềm tin. Anh có thể đặt niềm tin vào đâu, nhưng mà ta phải tôn trọng cái niềm tin của họ, khác với niềm tin của chúng ta. Cho nên là cái đó là cần phải sống tích cực. Nghĩa là khi mình sử dụng bất kỳ một sản phẩm nào, hoặc bất kỳ mình phải tin và mình phải có lòng tin vào nó thì nó sẽ có hiệu quả hơn. Đúng rồi đấy thầy ạ. Giống như là bản thân con bán thì ngày trước thì con bán lẻ ở nhà thuốc. Sau đó thì chia sẻ thật với thầy là trước khi mua Thiên Dược là con đã có 2 doanh nghiệp về dược rồi. Nghĩa là con đã làm 2 doanh nghiệp của bản thân mình rồi. Thì cũng đúng thật là khách hàng nói rằng là chị uống cái loại này loại kia mà không thấy nó hiệu quả, mà uống bên em chị thấy hiệu quả luôn. Thì con cũng luôn nói với khách hàng là rất là vui khi khách hàng nói rằng là sản phẩm của mình đạt hiệu quả. Nhưng con nghĩ rằng là đó khách hàng cũng vừa dành tình yêu và tin cho mình nhiều, nên là khách hàng sẽ cảm nhận đến điều đó nhiều hơn. Mà đến lúc con chỉ biết lờ mờ nói như vậy, nhưng mà đến ngày hôm nay thì được nghe thầy chia sẻ như thế thì con thấy hiểu rằng là cái niềm tin đối với lại sản phẩm, hoặc đối với giống như là một người bị bệnh ung thư, tự nhiên con mới nghĩ ra một người mà suy sụp niềm tin thì là nhuệ khí, tinh thần, sức khỏe sẽ suy sụp xuống nhanh. Còn một người có niềm tin thì đôi khi họ lại vượt qua được. Đấy, thế đấy là cái điều mà thầy chia sẻ như thế này, là rất nhiều những bệnh nhân mà đang bị bệnh chẳng hạn, kể cả họ không dùng thuốc của mình, không dùng sản phẩm của mình, họ dùng ở một nơi khác, họ có niềm tin như vậy thì cũng giúp cho họ có cơ hội để chiến thắng được bệnh tật hơn đấy thầy ạ. Đúng rồi. Chứ phải sống tích cực, đừng có sợ hãi lo nghĩ tất cả các thứ. Cho nên là ngã đâu thì đứng đây, đấy là vì thế tổ tiên dạy chúng ta thấy đừng có sợ. Đúng rồi ạ. đừng có lo lắng quá. Cho nên là tại sao người ta bảo là ví dụ như bác sĩ khám bệnh mà khi mà cái bệnh nhân mà nặng mà thì bệnh cứ bảo là bác uống thuốc sẽ tốt thôi, không sao cả, nhưng mà lại gọi người nhà ra là chuẩn bị hậu sự đi. Đúng rồi. Để cho họ có một niềm tin, nếu không họ biết thì họ suy sụp. Niềm tin. Đúng rồi. Là cái quan trọng nữa là đấy, cái tiềm năng chữa bệnh của con người mà. Đấy, nghe thầy chia sẻ những cái đấy là quý giá lắm đấy thầy ạ. Bởi vì thầy là những thế hệ mà đi trước, thầy là những nhà nghiên cứu khoa học, xong rồi thầy lại là hiểu về đối với lại những bệnh tật này, rồi là hiểu về những sản phẩm này, giống như một đời thì dành cho khoa học. Nên đôi khi là một lời nói của thầy nó rất là quý. Những cô bác có khi đang bị bệnh gì hoặc đang chán với cuộc sống thầy ạ,
Đang rất là buồn với cuộc sống. Tự nhiên anh nghe thầy chia sẻ là về có niềm tin, sống khỏe để giúp đỡ con cháu này, sống khỏe để cho con cháu vui vẻ này, đó cũng là một niềm tin đúng không thầy? Đúng rồi, các bạn thoải mái. Đúng nói chung là nên sống tích cực. Dạ vâng. Cuộc đời là như dạ thế. vâng. Những kỷ niệm về Thiên Dược thì thầy có một cái kỷ niệm gì sâu sắc nhất trong quá trình thầy đồng hành cùng Thiên Dược 20 năm không thầy? Thầy có thể chia sẻ được không ạ? Thật ra thì cũng không có gì đặc biệt lắm, vì thật ra nói một cách nghiêm túc ấy, thì các nghiên cứu khoa học thì những cái công trình mà tôi tham gia đây này, thì thật ra hàm lượng khoa học không cao lắm đâu. Nhưng mà cái thành công của nó lại là sản phẩm. Tìm được cô Trâm thành công của nó, cô Trâm thành công là ở cái chỗ cô đã biến được cái cây trung nữ hoàng cung thành ra cái sản phẩm Corina này. Vâng. Cái đó là cái kết quả mà cô gặt hái được. Và cái đó quan trọng hơn là những cái công trình nghiên cứu mà có hàm lượng khoa học cao nhưng lại cho vào ngân kéo chỉ để phục vụ phong phó giáo sư, giáo sư về làm luận văn tiến sĩ thôi. Nhưng mà cái mà ứng dụng vào trong cái đời sống, trong cái đưa được một cái sản phẩm vào cho xã hội để phục vụ cộng đồng, là cái đó là cái tuyệt vời nhất của cái nghiên cứu này, của cái công trình này. Nghĩa là nghiên cứu xong lại còn phải đưa được ra thị trường, đưa được thị trường chấp nhận. Và thật ra thì kết quả cái đó mới là cái quan trọng. Đúng rồi thầy ạ. Là vì người ta đã nói rồi, cái tỷ lệ mà các luận án tiến sĩ bảo vệ mà đưa ra được cái sản phẩm này là rất ít, rất hiếm. Mà bảo vệ tiến sĩ thì rất nhiều. Luận án tiến sĩ mà thành công thì rất nhiều đúng không? Dạ đúng ạ. Nhưng để có một cái sản phẩm thì không phải là dễ. Cho nên cái thành công phải xác nhận là cái thành công của nó là đưa ra được cái sản phẩm mà phục vụ được cộng đồng. Và đấy là cái hạnh phúc của những người nghiên cứu. Đối với lại người nghiên cứu giống như thầy là thầy đồng hành cùng Corina này, thầy cũng thấy đó là hạnh phúc đúng không ạ? Đúng rồi. Mà tiến sĩ Nguyễn Ngọc Trâm là đã thành công cái này. Mà cô phải nói là cô thành công hơn cả các thầy của cô ấy. Thầy của cô đây. Thế ạ? Không. Con rất nhiều thầy khác như thầy Đỗ Tất Lợi, thầy Lê Quang Toàn, thầy ấy còn những người còn cao hơn tôi nhiều đúng không? Nhưng mà cũng không dễ gì có một cái mặt hàng mà thầy Kỳ ở đâu là thầy Kỳ thì cũng có sản phẩm. Thế ạ? Thầy Kỳ Thanh Kỳ có cái sản phẩm đưa cho cái thế ạ. Thế là tất cả là hầu như là thế, thì theo như con nghe thì là hầu như là Thiên Dược là được linh hồn của rất nhiều cái nhân tài đang hội tụ ở đây thì mới tạo nên được một cái sản phẩm bài bản như thế này. Trong mọi cái nghiên cứu không ai làm được một mình được. Anh có tài mấy cũng không thể làm được một mình, phải có một cái cộng sự, một số cộng sự. Nhưng mà bà Trâm là bà là chủ đề tài, chủ đề tài. Cái người đưa ra cái phát hiện ra cái ý tưởng đầu tiên là cái này. Mà bà làm từ bên Bulgaria cơ. Từ Bulgaria là đã bắt đầu nghiên cứu về cái này. Từ khi làm tiến sĩ ở Bulgaria thì là bà đã kết hợp với một số giáo sư nữa nghiên cứu về những cái này, sau đó mới đưa về Việt Nam, bà mới tiếp tục làm thêm. Thế à? Cho nên là bà là có công rất lớn làm cái này mà. Nghĩa là cô Trâm là cô dành coi như là rất nhiều năm về cái này rồi. Đúng rồi, cô Trâm là chính. Cô Trâm là khoảng bao nhiêu năm rồi thầy nhỉ? Theo như thầy áng thôi, không theo tôi thì cũng phải gần 30 năm thì không ít đâu. Thế thầy là thầy thiếu mấy tháng nữa là 20 năm. Cô Trâm thì nhiều á. Thế thưa thầy, con vẫn tò mò và thắc mắc, muốn hỏi một câu này để cho con tiếp thêm năng lượng và tinh thần với Thiên Dược này. Lý do gì mà để thầy có thể bền bỉ ở bên cạnh Thiên Dược xích mấy tháng nữa là 20 năm thầy? Mà nếu như theo con được hiểu thì thầy là một nhà nghiên cứu khoa học cũng cực kỳ giỏi, cực kỳ có tiếng, và thầy là thầy của rất nhiều nhà khoa học. Thì con đang thắc mắc và luôn tò mò một câu là lý do gì và cái nhân duyên gì mà thầy đồng hành cùng đấy? Cô nói như thế là hơi quá. Không thật đấy thầy ạ. Thầy cứ khiêm tốn. Cô không phải. Tôi không phải là cái người giỏi. Vâng ạ, nhưng mà thầy là không phải là cái người giỏi. Trong mắt con thì thầy là một bầu trời rồi. Tôi là nghệ đúng không? Giỏi thì không hơn ai. Nhưng mà ý chí thì chẳng thua ai. Câu vậy thôi. Thông minh bao nhiêu thì thông minh, mà không có ý chí thì cũng vứt. Đúng ạ.
cho nên là tôi thì không giỏi hơn những người khác đâu. Mà thầy chỉ là thầy của các nhà khoa học thôi ạ. Không phải đâu. Thầy cứ khiêm tốn. Không phải nói cho nó đúng. Vâng. Vì thật ra thì chúng ta nói nhiều khi mình nói quá đi. Vâng. Tất nhiên diễn thì ai mà chẳng diễn. Vâng. Đúng không? Vâng. Thì cái này thì thế giới đã nghiên cứu rồi. Vâng. Cả 7 tỷ người đều đeo mặt nạ và đều diễn cả, cho nên thế giới mới vận hành trơn tru như thế này. Đấy là một nhà tâm lý học người Thụy Sĩ tên là Can Jung, khi nghiên cứu cái đề tài thì là nghiên cứu tâm hồn, bản đồ tâm hồn của con người thì đưa ra cái kết luận đấy. Vâng. Nhưng mà đó là mọi người đều diễn. Vấn đề là diễn như thế nào và vào lúc nào thì diễn, lúc nào thì không. Vâng, đúng rồi. Lúc nào diễn thì không. Cho nên tổ tiên chúng ta dạy chúng ta là lời nói không có tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau phải diễn chứ. Dạ. Nhưng mà vẫn đang thắc mắc thầy ạ, là lý do tại sao thầy đồng hành cùng Thiên Dược những 20 năm mà dài như vậy thầy? Thì đã theo đuổi thì cứ cô Trâm cô cứ đăng ký hết đề tài này đến đề tài khác. Vâng. Thì tôi đang làm việc với cô Trâm, đang hợp tác với cô Trâm thì cứ thế mà theo. Nhưng mà nghĩa là trong lòng cũng thấy có niềm tin với lại những cái đề tài và những sản phẩm. Chất lượng sản phẩm thầy cũng tin tưởng được bao nhiêu năm mà cả thầy cũng uống thì thầy cũng rất là tin vào chất lượng của sản phẩm của công ty. Thầy tin vào cô Trâm, tin vào công ty, tin vào chất lượng sản phẩm. Do nên là thầy đến ngày hôm nay và đến công ty thầy rất nhiều lần muốn xin nghỉ. Nhưng mà công ty không thể thiếu thầy được. Công ty là rất mong thầy đóng góp. Đấy, thầy có cái hàm lượng trí tuệ về chất xám rất cao. Thế là hiện tại thầy đang đồng hành cùng những đề tài đối với sản phẩm gì ở bên mình ạ? Hay là hầu như hết ạ? Có những cái đề tài mà có thể công bố được, có những cái đề tài đang nghiên cứu thì cũng không nên thầy bí mật. Thế hiện tại là thầy đồng hành cùng những đề tài gì ở đây nhỉ? Rất nhiều đề tài nó không nhớ được. Đối với Thiên Hoàng Sa thì công ty có đăng ký là thuốc. Là thầy cũng đồng hành cùng Thiên Hoàng Sa mã chỉ. Thầy thì cũng đang viết cái đề tài, đi viết cái phần liên quan đến kiểm nghiệm, liên quan đến bào chế cho cái phần thuốc của Thiên Hoàng Sa. Để Thiên Hoàng Sa là mã chỉ nhầm. Chỉ để điều trị bệnh chỉ luôn. Điều trị chỉ. Thuốc đăng ký. Đây là thực dạng thực phẩm chức năng thì không thể nói. Ý là thầy đang cũng phụ trách cùng cái đề tài này, nhưng mình ra đến dạng thực phẩm chức năng và còn đang tiếp tục theo đuổi để ra đến dạng thuốc cuối cùng để điều trị trĩ. Còn đây của mình thì là thực phẩm chức năng các bạn nhé, mình sẽ gọi là hỗ trợ. Rồi đề tài này thì chắc là thầy cũng có đúng không? Thầy cũng hỗ trợ những cái trong công ty trong cái vấn đề liên quan đến, đặc biệt là liên quan đến phần bào chế, phần kiểm nghiệm. Phần kiểm nghiệm là phần kiểm tra chất lượng sản phẩm. Thì là thầy là người hỗ trợ công ty về sản phẩm. Thầy hỗ trợ rất nhiều. Cái tiền liệt này cũng có luôn đúng không? Cái bên chỉ thì là nó cũng có mấy cái đề tài về cái rau sam với cái gì này. Vâng. Mà cái đó cũng làm lâm sàng rồi. Để kiểm nghiệm thuốc. Bên lâm sàng cho nên đi gửi cái hồ sơ đi làm thuốc. Là thầy là cũng đồng hành cùng. Cũng có. Nghĩa là sau này mà ra thì là Thiên Hoàng Sa một phiên bản là thuốc nữa. Đúng rồi. Nó cũng đúng cái tên này luôn à thầy? Không. Nó là thuộc cây khác. Đó là cái rau sam với diền gai. Đây là rau sam và diền gai đây thầy. Đúng rồi. Con đổi sang cái mẫu này nên thầy không nhận ra đấy. Vâng, đâu có cái mẫu cũ của nó đâu nhỉ? Vâng ạ, cái đẹp không thầy? Vậy con cho nó thành hoa hậu thầy ạ. Con đẻ của thầy đấy, nhưng mà con cho nó thành hoa hậu rồi. Cái Thiên Hoàng Sa này. Đấy, chính nó đấy thầy ạ. Nó là rau sam với diền gai. Đây được ạ. Không sao, của mình không sao. Đây, chắc là thầy nhận ra cái này đúng không? Đúng rồi. Đấy. Con cho nó đi thi hoa hậu rồi thầy ạ. Đây ạ. Vâng, đấy. Rồi con cho đi thi hoa hậu hết rồi, thầy yên tâm. Bây giờ là phải về với con là nó phải đẹp. Đấy. Đúng rồi. Được không thầy? Được. Thầy tất cả những trí tuệ của thầy mà con bây giờ làm cho nó lung linh như thế này này. Thầy thấy vui không thầy? Được. Đấy. Vấn đề quan trọng là gì? Bán được. Bán được thì thầy ơi để con nói lại câu này nhá. Thầy lo cho con phần sản xuất mà không kịp thì nhá, con bắt đền thầy đấy. Thầy tìm thấy long mạch của Thiên Dược rồi. Lần này là có con là Thiên Dược sẽ khác rồi, bởi vì đang xây thêm nhà máy thầy biết mà. Yên chí là Thiên Dược, chắc là vấn đề là nguyên liệu thôi chứ làm cũng khó.
nhưng vẫn phải không khó với lại thầy thôi, nhưng với tất cả mọi người vẫn khó với thầy, không khó với thầy, bởi vì thầy là thầy mất rồi chứ. Thầy nghiên cứu rồi là thầy bao nhiêu cơ bản là bán hàng mới khó. Không, bán hàng tôi mà bán được hàng thì tôi đã có công ty. Thầy nói đúng. Tôi không bán được hàng. Vâng, đấy. Không phải ai mà bán được hàng đâu, tôi không bán được hàng. Đúng rồi. Dạ. Nên là đối với thầy thì cái này nó rất là dễ. Nhưng đối với con thì giống như con nói chia sẻ với thầy đấy là nó rất là khó. Nhưng mà việc bán hàng đối với con thì con chỉ sợ thầy không cho ra kịp đấy ạ. Tại vì con đang thật ra chia sẻ với thầy là con đang bán mãi chỉ khác rồi. Vâng, con có cái dung lượng khách hàng rất là lớn. Một tháng là con cũng bán được gần 100.000 lọ. Thế nên là việc điều rất lạ, tức là thế này. Tại sao ở cái nhà thuốc này không bán được những cái này, không có bán? Thầy ơi, thật ra thì nhà thuốc không có bán, người ta cứ hỏi tôi mà tôi bảo nhờ mua hộ, tôi bảo mua hộ thì cũng không mua được, của công ty tôi không mua được là vì họ độc quyền rồi. Dạ. Mình không thể lôi từ đây ra được. Vâng. Thế nó hỏi tại sao lại không bán? Thế thì tôi nói thật tôi là thỉnh thoảng tôi cũng có thừa một vài cái liều như thế này này. Vâng. Thì bạn bè gì hay ai đó ấy thì tôi biếu. Thế họ tại không lấy tiền. Tôi bảo không sao của tao đâu mà tao lấy tiền. Thuốc là thuốc của công ty. Mà đưa về nhập lại công ty thì không nhập được là vì có một hộp cái này nhưng mà 2-3 lô thì không đủ mẫu để đưa cho viện kiểm nghiệm kiểm tra để trả lại công ty. Mà bản đi lấy tiền đưa cho kế toán thì tôi bảo là kế toán nó cũng không nhập được, không vào cái tiền nào. Thế thì tôi cũng không thể lấy được cái tiền này vì không phải của tôi đâu mà tôi lấy. Đúng rồi. Chỉ có biếu thôi. Nghĩa là thầy chỉ có biếu thôi. Thầy thấy là ở ngoài các nhà thuốc muốn mua mà tại sao không mua được đúng không? Thầy có muốn con trả lời không? Cái này con trả lời được ạ. Xin thầy cho con trả lời ạ. Tại vì là thực sự đấy như con nói thầy, Thiên Dược có tất cả thiếu mỗi con thôi. Thật ạ, thiếu một đầu tiếp thị đưa ra thị trường. Nghĩa là sản phẩm mình rất là tốt nhưng mà vào được kênh bệnh viện không phải là chuyện đơn giản. Đúng rồi. Xuất qua Mỹ, qua Đức, qua Bulgaria, qua các nước không phải chuyện đơn giản. Nhưng mà thị trường đối với lại nhà thuốc Việt Nam thực sự là đấy chia sẻ với thầy là phải dày vốn. Thật sự là nhìn có vốn để đấu nhau về thị trường thầy ạ. Vâng, và phải cần một người đại diện có hình ảnh để đưa được sản phẩm. Thì các thầy có con rồi đấy. Là bây giờ là con nói thật đấy, chia sẻ thầy là nếu mà để về quá khứ của con thì con cũng ngày xưa con cũng nhiều cái dại lắm thầy ạ. Khi chưa mình cũng không được đủ trình độ đến nơi đến chốn thì khi đưa sản phẩm mà con cũng có những cái sai ví dụ như là một cái sản phẩm con dại ngày xưa con dại bây giờ con khôn rồi thầy ơi. Ví dụ ngày xưa một lọ nước súc miệng chẳng hạn như thầy biết là không thể được gọi là thuốc. Thì cái trình độ của con lúc đấy còn dại lắm, con bảo là mọi người mua thuốc súc miệng không, có mỗi thế thôi là con bị ăn một trận đòn như tử. Mỗi thế thôi thầy ạ. Thế đó là cái bài học lớn với con, nên là con đã sau khi đó thầy ơi con phải đóng cửa một công ty, con làm lại công ty thứ hai. Và lần thứ hai là bài học của cuộc đời của con là sạch sẽ đến giờ trộm vía, chưa có lỗi lầm gì ạ. Và tất cả những quá khứ đấy là con lại hoàn thành cái phiên bản tốt nhất, nên khi đến Thiên Dược dù một lời nói, một câu phát ngôn hay là một sản phẩm, con luôn phải cẩn trọng và cân nhắc nhất để làm sao mà để trân trọng những cái trí tuệ của các thầy. Nên là con nghĩ rằng là với tất cả trí tuệ của các thầy, các cô này, xong rồi với sản phẩm của mình tốt như này thì chắc là con như chia sẻ từ đầu đấy là tất cả những thanh xuân này, tiền bạc con kiếm được là con sẽ dành một cách trọn vẹn, một cách gọi là bằng cả trái tim mình dâng hiến cho Thiên Dược đấy thầy. Thế nên là chắc là tới đây về sản lượng thì các thầy sẽ vui, các thầy sẽ vui bởi vì cảm thấy là trí tuệ của mình được tốt quá. Vì thế này người ta bảo rồi, Tố Hữu đã bảo mà ai chiến thắng mà không hề chiến bại. Ai nên khôn mà chẳng dạy một đôi lần. Đúng rồi ạ. Đúng không? Đúng ạ. Mọi sự thất bại. Này cái này tôi nói riêng nhé. Không được đưa vào ghi âm nhé. Không được ghi âm nhé. Cắt vâng. Khi nói với các nhà khoa học Việt Nam tắt âm thanh đấy, rồi ấn tắt âm thanh, có cái nút ấn tắt âm ấy. Việt Nam mà lên TV mà nói ấy, vâng, có nút tắt âm ấy. Thì lúc nào cũng nghĩ là tôi hết cả đời từ máu xương tất cả các thứ đều cho cái công trình này, suốt cả đời đêm ăn không ngủ được. Thì thường các người Việt Nam nói quá. Thế thì cái người mà được giải nổi tiếng Nobel ấy, Karenin, cái người đã làm ra cái phản ứng định danh, hiểu chưa? Cái định danh mà PCR đấy, thì ông nói này,
đã làm khoa học thì thoải mái, nhậu nhẹt rượu rượu cứ uống, lúc nào thích thì làm, không thích thì thôi. Thích thì thôi, hay là đầy bắt nghiêng. Chứ không phải là làm khoa học thì suốt ngày thế vậy. Mà ông phát hiện ra cái phản ứng đấy mới được giải thưởng Nobel bằng cách nào không? Bằng cái vô thức. Tất nhiên vô thức khi anh đã có thức rồi thì tạo ra được cái vô thức. Thế thì hôm đó ông đi đưa người tình đi chơi ở một thành phố cách không có phần tắt âm. người tình ngồi trên xe thì cứ ngủ, còn ông thì lái xe. Đặt vào đây. Thế đi đường nữa tắt cái máy xe và bật đèn đấy, bắt đầu không nghe. Đây phần này không, thầy bảo không ghi âm. Thế thì đưa người tình đến thành phố thì đưa vào khách sạn ngủ. Ông phải vào đấy này, ông ngồi xuống đây không đi, sáng mai không đi tắm biển nữa. Về thành phố nhạc và nhìn cái công chế của ông ấy phát hiện ra Đó. chế là cái này, Cái này à? cái khung này. À không, cái này có lâu rồi mà. Cái này có lâu rồi. Hỏi thầy một lúc lại thì hai cái kia sẽ mắc xe. Vâng. Cái này đang like 2-3 cái. Xong chưa? Xong chưa? tiền thì đâu có. Là có thấy thầy nói đấy không? Đúng không? Gọi trên thiên văn dưới tưởng địa lý mà thầy lại cũng hiểu về thời thế. Dạ đúng ạ. Đừng có nói quá đi. Đúng, nhưng mà có thấy thầy nói đúng chuẩn đấy. Thật ra thì nghiên cứu khoa học lúc nào thích thì làm, không thích thôi, tôi cũng thế rồi. Vâng, đó. Nhưng mà lúc đấy là nó mới suốt đời tôi cống hiến cho khoa học không có đâu. Đúng thầy ạ. Và con thấy là tất cả những cái chia sẻ đấy là đúng là tuyệt vời đấy thầy ạ. Nhưng mà phải như thế thì mình mới phát huy được chất xám. Chứ cứ sáng trưa chiều tối cứ mần mẫm thế đôi khi là nó lại làm mình mệt, thì không còn tình yêu và đam mê nó nữa thầy ạ. Thật ra thì khi anh nghiên cứu ở ban ngày tất cả thứ nó không ra, nhưng tự nhiên đêm nằm ngủ tự nhiên nó bật ra một cái gì đấy gọi là vô. Đúng rồi. Nhưng vô thức đó là kết quả của cái có anh đã theo đuổi rồi. Dạ đúng rồi. Anh đã theo đuổi rồi. Đúng rồi. Thì cái vô thức nó mới bật ra. Đúng rồi. Đôi khi là kiểu thư thái nhất, thư thái nhất đầu óc, chứ không phải là cứ ngồi trong phòng thí nghiệm cầm cái ống này là tôi sẽ tạo ra được. Nó là cả mà nếu mà như là theo con nghĩ là đôi khi nó còn là sứ mệnh nữa thầy ạ. Sứ mệnh đối với con thì con nghĩ là các thầy các cô nắm sứ mệnh rất là lớn. Bởi vì giống như thầy vừa nói đấy, các nhà nghiên cứu khoa học chỉ thế thôi đấy, nhưng mà các thầy các cô sẽ là những người tạo ra thật sự, không phải là con nói về sản phẩm của con mà tất cả những sản phẩm khác ngoài thị trường, những sản phẩm có đề tài, có nghiên cứu khoa học, nó là những sản phẩm chữa bệnh mà thầy. Thế là các thầy các cô là những người hùng thầm lặng. Đôi khi ví dụ như khách hàng lại không biết đến các thầy các cô nhưng sẽ biết đến những sản phẩm. Những người bị bệnh thì không biết đến các thầy các cô nhưng uống được những đứa con tinh thần của các thầy các cô tạo ra, họ khỏi bệnh và họ có cuộc sống hạnh phúc hơn. Thì các thầy là những người để lại cho đời những cái giá trị mà không thể đong đếm được bằng tiền, và cũng không thể đong đếm được bằng một lời nào. Và con nghĩ rằng đối với lại khoa học thì nó sẽ là những thứ mãi mãi để cho đời sau, và chắc chắn không phải ai cũng phải nắm ở vị trí đó. Và các thầy các cô là phải có sứ mệnh rất lớn thì mới ở cái vị trí đó đấy thầy ạ. Con nghĩ vậy. Tôi thì không biết được, nhưng tôi thì tôi biết là tôi rất biết ơn cuộc đời. Dạ. Và cuộc đời thì ưu ái cho tôi nhiều. Dạ. Nhưng tôi chẳng làm được bao nhiêu đâu. Ôi trời ơi, thế này đối với con nó là một kho tàng tri thức rồi thầy ạ. Đối với con đây là một, thầy biết không, đối với con đây là tài sản rồi ạ. Đối với con đây là nó có lẽ cả là những thứ mà con nghĩ rằng con mơ ước, và con nghĩ rằng con sẽ làm thật tốt.
Thầy hôm nay con cảm ơn tất cả những chia sẻ của thầy. Nếu mà ví dụ như là từ giờ trưa chiều mà đi ăn cơm mà được ngồi lắng nghe thầy chia sẻ nhiều hơn nữa thì có rất là vui. Thầy nhỉ, được không thầy? Và rồi thế anh có gì chia sẻ tiếp về thiên dược? Thì cảm ơn thầy tại vì chia sẻ về câu chuyện về thiên dược thì rất là dài. Dạ. Vì nó là một trong những sự kết tinh của đại diện bởi tiến sĩ dược sĩ Nguyễn Thị Ngọc Trâm và cộng sự. Thì sau đó thì tạo ra được một sản phẩm và vô vàn những sản phẩm phía sau. Đấy, thì để tiếp nối câu chuyện này thì cũng là nhiều thời gian hơn, thì sẽ chia sẻ với mọi người được nhiều hơn. Thì hôm nay giới thiệu với chị Hường như vậy. Ăn cơm nhà máy. Ăn cơm nhà máy à? Hôm nay cơm nhà trưa nay con sẽ ngồi cạnh thầy đấy. Thầy... chị với thầy một phòng riêng. Được luôn thầy ạ. Con là người đang phải tiếp nối linh hồn của thiên dược mà thầy. Thế là con phải làm thật tốt để cho thầy còn vui chứ đúng không? Nhưng mà đúng là khi tạo ra sản phẩm thì điều thầy trăn trở nhất là thầy tại sao nó tốt như vậy mà không đưa ra thị trường được mạnh, đúng không thầy? Đúng rồi, tức là thầy có con là tất cả những điều đó là thầy yên tâm. đương nhiên cái phi đại tuyến thiên dược này thì trên TV nó quảng cáo nhưng mà rất nhiều sản phẩm đúng không? Nó quảng cáo nhiều trên TV ấy, cho nên là chúng ta gặp khó khăn đấy. Là vì có nhiều cái cạnh tranh, nhưng mà thôi thì cạnh tranh là chuyện đương nhiên, tăng người bán bằng người mua. Thầy yên tâm đi ạ, con đã bán rồi và thị trường con đã bán được thị trường chấp nhận sản phẩm này rồi đấy ạ. Đúng rồi, mà cái của mình là chấp nhận rồi, vấn đề là bây giờ làm thế nào để thị trường biết nhiều người biết đến cái sản phẩm này. Thầy con chia sẻ một tí này nhé, thầy cho con hơi tự cao một tí nhé. Để con cho thầy một bài test nhé. Con cho một bài test nhé. Ba bạn này là ba anh chị này lại đến được đúng không? Ba người này có biết em không? Tiếp theo thầy nhá. Thầy để coi rằng anh có biết em không? Đấy, thế là thầy có tất cả rồi. Thầy chờ con. Bạn đấy là người đưa con vào thiên dược. Thầy con cho thầy một bài test này. Tất cả các bạn mặc áo đen kia có ai biết chị không? Có biết không? Dạ biết. Đấy thầy hiểu không ạ? Đấy, đúng rồi. Nên là khi mà thiên dược trong tay con thì là cả nước sẽ biết thầy ạ. Nghĩa là cái về truyền thông thì nói chung là trộm vía là con cũng được sự yêu thương của cô bác anh chị em trong ngoài nước, hầu như con không dám nói tất cả nhưng chắc 90% dân Việt Nam biết con. Thế nên là nên con mới nghĩ rằng đây là sứ mệnh thầy ạ. Đôi khi là các thầy là một người nắm giữ sứ mệnh lớn để tạo ra những cái thứ cha trời mẹ đất ban tặng và cái kho tàng trí tuệ của các thầy, thì đến một thời điểm nào đấy như con chia sẻ với thầy đấy, con cũng có những lúc ngu dại đấy thầy. Thì thầy bảo đời thì ai trở dại một lần đúng không? Thì đến cái thời điểm hiện tại thì con nghĩ rằng con đủ chín chắn này, đủ bình tĩnh, đủ kinh tế, đủ tiền bạc và đủ được mọi thứ gọi là an toàn để đến với thiên dược. Thì con nghĩ rằng là giống như con đã gột rửa 2 lần rồi thầy ạ. Đây là lần thứ 3 bước vào thì con nghĩ rằng là với cái đấy thì thầy sẽ tạm thời yên tâm và con sẽ chứng minh bằng thời gian cho thầy. Con sẽ cho tầm giờ này năm sau là phát triển 100 hectare vùng trồng cũng không kịp cho thiên dược đâu. Thật mà, chắc thầy đang hoang mang đúng không? Thầy hãy cho con niềm tin, mình đang xây thêm nhà máy rồi mà thầy. Đấy, giờ này năm sau mà không như thế con lắp cái màn hình cam led con cứ chiếu đoạn này lên. Cho chị Hường phải xấu hổ luôn. Đấy, thì con biết ơn các thầy rất là nhiều. Mọi người ơi, hôm nay thì các cô bác anh chị trong ngoài nước thì mọi người đã được cùng với em đang có mặt ở tại thiên dược. Như chia sẻ với mọi người, em là người tiếp nối linh hồn của thiên dược, từ là cổ đông chiến lược này, từ vùng trồng, từ nhà máy và đến toàn bộ sản phẩm. Và bây giờ hôm nay được gặp thầy xong, gặp các anh chị nhà máy xong thì em thấy cái trọng trách của em trên vai nó lại càng lớn lao, nhưng mà không còn cảm thấy áp lực như lúc trước. Vì lúc trước là nghĩ là sợ đi một mình, nhưng bây giờ thì biết là có thầy này, có các anh chị nhà máy đồng hành ở cùng bên cạnh thì cho em thêm rất là nhiều những cái động lực, cũng như là cho mình giống như là được cởi bỏ những cái mà mình lo lắng. Bởi vì cái mọi người biết là em yếu nhất là về chuyên môn thầy ạ, con thừa nhận là con yếu nhất về chuyên môn thầy ạ, con không biết sâu về các sản phẩm. Thì ngày hôm nay khi được nghe thầy chia sẻ như vậy thì em sẽ cảm thấy rất là vui và có thêm năng lượng. Như chia sẻ với tất cả mọi người là con đường nào đi thì cũng sẽ có gập ghềnh và khó khăn, và em chắc chắn với mọi người là con đường tới em đi về thiên dược sẽ có khó khăn, nhưng mà khi em lựa chọn thiên dược là mục tiêu thì kể cả có khó khăn thì em sẽ phải bước qua. Và dù chia sẻ thật với mọi người là em nói rất là nhiều lần rồi, dù 1 giờ nữa còn thở, một lời cuối cùng còn được nói, em sẽ vẫn nói về thiên dược. 1 giờ được còn thở, em vẫn yêu thiên dược bằng cả trái tim và em sẽ làm
tất cả bằng tất cả những năng lượng tinh thần để có thể tốt nhất được cho thiên dược, để làm sao mà tiếp nối được những cái linh hồn của các thầy cô, kết tinh của cha trời mẹ đất ban tặng từ sản phẩm thiên nhiên, từ vùng trồng, từ nhà máy để sao đến với khách hàng. Nhưng mà mọi người biết là các thầy là những thầy cô về khoa học, các thầy thì rất là khiêm tốn, mọi người biết vì làm khoa học khiêm tốn lắm. Nhưng mà các thầy là những người thực sự là giỏi. Theo kinh nghiệm của em 16 năm em làm về nghề dược thì đây là những idol, đây là những idol, và đối với em thiên dược thì nó là một mảnh ghép linh hồn. Thì em nghĩ rằng là mong rằng là tất cả các quý khán giả, anh chị cô bác trong và ngoài nước thì sau buổi ngày hôm nay mọi người sẽ hiểu hơn về thiên dược, và tất cả những ai yêu quý em thì em cũng mong rằng, hy vọng rằng mọi người cũng yêu thiên dược giống như em. Chắc là qua thời gian vừa rồi thì mọi người đã hiểu hơn thiên dược là ai rồi đúng không? Nhưng chia sẻ mọi người đấy là thật sự những mã hàng này em muốn là em vào được gặp các thầy vào đây rồi sau đó em mới bán lên cho khách hàng. Nhưng mà mọi người biết khi em cầm những sản phẩm lên tay, mọi người có thể xem các livestream là cháy hàng ngay sau khi em cầm lên, thì đối với em đó có thể là một tín hiệu vũ trụ gửi gắm đến với em rằng là mình phải làm thật tốt cái việc này. Và như mọi người được chia sẻ đấy, thầy còn không biết sản phẩm này bởi vì cái tên cũ nó là đây đấy. Nhưng mà em lỡ biến nó thành hoa hậu mất rồi đấy. Thì để mọi người hiểu là các thầy cô rất là tâm huyết, rất tâm huyết về sản phẩm, tâm huyết thật sự luôn. Thì mọi người cứ tạm hiểu rằng đây là kết tinh của cha trời mẹ đất. Nhưng mà khi vào tay em thì em khoác lên nó một cái sự tử tế nhất về sản phẩm, một cái linh hồn đẹp nhất, thì khách hàng sẽ biết đến. Và mong rằng là mọi người sẽ cùng với em này, cùng với các nhà nghiên cứu khoa học này, cùng với các thầy cô này. Và thật sự là em cũng là những người mà từ vấp ngã đi lên, nên là với tất cả những kinh nghiệm, tất cả những cái mà gọi là chưa đủ chín chắn của mình, thì khi tiếp quản thiên dược, dù một lời nói, một hành động hay là một cái việc em làm, em sẽ bảo vệ thiên dược giống như bảo vệ đứa con ruột của mình, để em làm sao mà nó tốt đẹp nhất và hoàn thành sứ mệnh của mình tốt đẹp nhất để đưa đến với khách hàng, cũng như đó là một cái sự biết ơn của em để dành tặng lại cho các nhà khoa học. Như nãy mọi người biết là điện thoại quay ra ngoài không nói, thì thầy có chia sẻ đấy là nhà khoa học thì chỉ thế thôi đúng không? Nhưng mà quan trọng là khách hàng và thị trường thì lại là rất nhiều cái mà đằng sau mà các thầy các cô trăn trở. Thì em nghĩ rằng là nếu như được sự đồng hành của quý khách hàng trong và ngoài nước thì em sẽ làm tốt nhiệm vụ này, và mong mọi người sẽ đồng hành cùng em trong những hành trình tiếp theo ạ. Đấy. Thầy Tạo Thời yên tâm là đang xây nhà máy rồi đấy nhá. Tôi thì tôi có lần tôi nói với Tiến Hùng là thế này. Dạ. Tôi thì có một vài giọt kiến thức về dược. Dạ. Thế thì nếu ai mà dùng được thì tôi cảm ơn rồi. Dạ. Tôi chết tôi chẳng mang đi được làm gì. Dạ. Chứ còn về mặt tiền nong thì không quan tâm, là vì các công ty của các anh không phải là công ty từ thiện. Đúng rồi. Mà tôi cũng không phải kẻ đi ăn của từ thiện. Vâng. Thế nếu mà các anh dùng được kiến thức của tôi thì tôi cảm ơn rồi. Dạ. Chứ có như không thì thôi, thì mọi kiến thức mà không dùng. Dạ. Cho nói là chất xám, tôi nói thẳng, tôi nói với Tiến Hùng là dạ. Chất xám mà không dùng thì cuối cùng nó thành bãi cứt trâu chứ để làm gì. Tiến Hùng là ai ạ? Tiến Hùng là ai ạ? Tiến Hùng là giám đốc chủ tịch Vimedimax. À vâng. Cũng nổi tiếng trong ngành dược đấy. Nhưng mà thầy ơi, với thầy là vài giọt kiến thức, còn đối với con là một kho tàng đấy thầy ạ. Thầy ạ, thế thật thì đấy ạ. mình có cái đó, mình học bao nhiêu năm mình tích lũy được chừng đấy, không dùng nó phí đi. Vâng, đúng cho rồi. Nên tất nhiên mà đời thì cho mình nhiều, những cái gì mình để lại được cho đời thì nên để, đúng không? Vâng, đấy. Chứ còn thì tôi nói rồi, công ty không phải là từ thiện, cho nên khi anh đến anh đưa một cái công nghệ này cho công ty thì họ chưa thể trả tiền ngay được. Vâng, đúng họ rồi. không biết có bán được không, có đúng rồi. hay không. Vâng. Mà anh lại sợ công ty là đưa cho họ thì họ lại không trả tiền, thế thì không bao giờ hợp tác được với công ty. Vâng. Đúng rồi. Đúng không? Đúng rồi thầy ạ. Là vì họ phải bán được hàng thì họ mới trả tiền anh. Mà đúng anh rồi. cứ sợ thế thì chẳng bao giờ anh đưa được đến cho công ty. Thế thì thầy gặp, đúng không? Thầy có biết là nhân duyên con gặp thiên dược là gì không? Nói thật với thầy, con trả tiền trước hết rồi. Con mới bước chân đến thiên dược. Đấy, thầy thấy con đỉnh không thầy? Thầy thấy con tự tin chưa ạ? Bởi vì con biết đằng sau con có các thầy quá giỏi thì con chả sợ gì về chất lượng. Đấy, con cho thầy xem một bí mật này nữa nhá. Đấy, đáng ra là con chưa khoe đâu, nhưng mà có vẻ như thầy không biết về con nên con phải khoe cho thầy biết. Đây, để con chia sẻ để thầy biết là con đầu tư bài bản về thiên dược một cách có tâm thật sự. Khi mà con quyết định mua thiên dược ấy thì xưa nay con có rất là nhiều các tòa nhà, nhưng tòa nhà của con chưa bao giờ để tên biển công ty ngoài cửa. Vâng, thầy nhìn này.
Từ từ đã, con sẽ cho thêm thầy nhá. Và cái bài hát này là ngày nào con cũng nghe phải 2-3 tiếng để vừa bài hát và vừa đây là tất cả sự đầu tư. Nghĩa là khi con đưa, con sẽ xác định dù biến cố, dù khó khăn sóng gió con vẫn làm. Thầy sẽ nhìn thầy. Thầy nhìn thấy cái gì nữa? Thế là con tin rằng thiên dược sẽ là chân trời của con. Và con tin rằng ở đây có bình yên. Đúng rồi, làm là phải tin. Không tin không làm được. Không tin không làm được. Và con tin rằng là sẽ có biến cố nhưng con sẽ buông tất. Đấy, và con tin con sẽ làm được. Đấy. Nghĩa là con xác định là có hạnh phúc, có thất bại, nhưng mà con sẽ vượt qua. Đấy. Và thầy biết không, tòa nhà đây không phải thầy cho con thôi, trò của thầy mà. Thầy không tiếp nhận thì bây giờ cũng phải là trò rồi. Thì khi mà con quyết định mua thiên dược được tầm chắc 4-5 hôm gì đấy thì con mua một tòa nhà này. Tòa nhà này là nhiều trăm tỷ đấy thầy ạ. Và con đầu tư nguyên tòa nhà này để phát triển ra thiên dược. Và con đã sẵn sàng là 2.000 nhân viên là nhân sự hiện tại của con. Là con thay đổi sang là 2.000 nhân viên sẽ đi về đây và làm việc để phát triển đối với thiên dược. Và con làm một cái biển to ở đây là dược phẩm thiên dược. Đấy, thầy con tâm huyết chưa? Đây, con cho thầy xem một cái như thế này nữa này. Trong một quyết định là con làm thật thầy ạ. Không phải là đôi khi con nhanh quá mọi người. Anh Tuấn sáng nay con bảo không biết thật hay mơ, không biết bà Hường vào đây thật không? Đây, đây là 2.000 cái áo thầy thấy chưa? Đấy. Con bắt nhân viên phải mặc đồng phục thiên dược hết luôn. Và cái tòa nhà này kia của con là 300m². Là nguyên một cái tầng 1 của con làm một cái sàn kể về hành trình của thiên dược. Các thầy các cô bắt đầu từ năm bao nhiêu, nghiên cứu như nào, cây trồng như đâu, các thầy các cô là đi qua những hành trình năm nào và đến khi con tiếp quản bao nhiêu. Con vẽ một sơ đồ và nguyên một cái tầng để con trang trí về con đường của thiên dược. Đấy, thầy thấy con nghiêm túc chưa? Con bảo nhân viên là con yêu như thế nào, nhân viên phải yêu như vậy. Thang máy là con sẽ treo một cái màn led trong cái thang máy, nhân viên đi vào là phải xem về thiên dược. Đấy, nghĩa là con sẽ bắt nhân viên nhà con là con yêu như thế nào, nhân viên phải yêu như thế. Bởi vì đối với con đây, như chia sẻ với thầy, con coi nó là một sứ mệnh thầy ạ. Là con làm với nó một cách nghiêm túc. Cả một cuộc đời con bao nhiêu tiền bạc, tài sản, thanh xuân là con dành cho thiên dược đấy. Bác chúc con là thành công, nhưng thầy ạ, con thầy nhớ cái điều này, đúng không? Vâng. Cái thành công của con ngoài có kiếm tiền vào có cái nhà to này. Vâng. Cái quan trọng là con nuôi được bao nhiêu nhân viên. Thầy yên tâm đi ạ. Cái đó mới là cái quan trọng. Thế thì khi tôi xây cái nhà ở An Bình, đúng không? Thì cũng không nhiều tiền lắm đâu, khoảng 300 cái vàng. Thế thì bạn bè tôi đến thì làm sao mà anh có nhiều, anh làm được nhiều tiền nhỉ? Thế tôi bảo không phải, tiền của nhân viên vợ tôi chứ không phải của tôi làm. Là vì bà cũng không, bà là giám đốc của một cái trạm phân phối thuốc của công ty Thăng Long ngoài Hà Nội cả. Thì có vợ làm về ấy. Cũng không phải là nhân viên nhiều lắm, khoảng 40 cái 50 gì đấy. Thế thì tôi bảo tiền đấy tiền của nhân viên. Nhân viên làm việc, nhân viên làm việc và tiền của nhân viên ấy bà. Nhân viên làm được 10 đồng thì bà chỉ trả cho nhân viên 9 đồng thôi, không bà lợi lại 1 đồng. Đúng rồi. Như thế là phải thừa nhận với nhau rằng cái người sử dụng lao động và người lao động là hợp tác với nhau. Đúng rồi. Và để cùng phát triển. Anh được nhiều tiền, anh tổ chức được, anh có thông minh, anh biết tất cả thứ, nhưng anh phải hiểu là công lao là của nhân viên. Vâng. Đúng không? Chứ còn thì bà thì một mình bà làm sao bà làm được đúng nhiều rồi, tiền đúng rồi. Sao bà làm được nhiều tiền thế? Đúng rồi. Thế là vợ nhân viên làm chứ. Vợ thầy rất là giỏi luôn. Vợ tôi mà được phí. Không, nhưng mà có một bà xã cực kỳ giỏi luôn thầy ơi. 40 nhân sự đối với dược là nhiều lắm thầy ơi. Thầy tưởng là con biết con cũng bán thuốc mà. Vợ thầy rất giỏi và cho nên bà cũng đâu có làm được nhiều tiền. Không, rất giỏi. Như thế là thầy có một người vợ tuyệt vời lắm đấy nha, Hậu Phương ơi, vững chắc. Nên là con sẽ cố gắng học những cái điều của thầy, là sẽ lắng nghe xong về cũng nghĩ rằng là thiên dược này không chỉ là của con mà của các thầy, của cả nhân viên, nhân sự, để cho mỗi một các bạn là mỗi một ngày đi làm đấy, như con nói với thầy là con yêu thiên dược, các bạn phải yêu thiên dược, phải cố gắng làm tốt thầy ạ. Nói với lại anh Hùng, viện trưởng viện kiểm nghiệm ở trong này. Cái người thủ trưởng mà thành công ấy là tạo được môi trường làm việc trong cơ quan của mình. Là cái môi trường đấy là môi trường tốt, vui vẻ, đoàn kết tất cả thứ. Nếu anh không tạo được cái môi trường mà nhân viên thích đến cơ quan làm việc thì anh thua. Thầy ơi thầy, cãi nhau đến mà không muốn trông thấy mặt nhau là vứt. Đúng.
thầy cái môi trường làm việc mới là cái quan trọng, tiền lương là một phần, vâng, cũng đóng góp vào cái sự họ thích đến vâng, công ty của anh hay không. dạ, Nhưng cái môi trường làm việc có thân thiện hay không dạ, lại là một điều rất quan trọng. đúng rồi. Thầy nếu có tiền không nào. dạ thưa thầy, nếu mà như thế này mà nhân duyên mà cái ngày mà con thành lập cái văn phòng mà có thầy ra mà thầy nói cho một câu như này là nhân viên nhà con vui lắm luôn đấy. Bởi vì các bạn ấy sẽ là mong chờ một người thầy mà rất là tâm huyết về sản phẩm và lại hiểu về nhân viên, hiểu về mô hình hoạt động của doanh nghiệp và trân trọng các bạn nhân viên, trân trọng công sức của nhân viên này là các bạn sẽ thích lắm. Nếu mà thế thì bữa nào cuối tháng 12 là con khai trương văn phòng ở Thiên Dương ở Hà Nội, là con nếu mà được con sẽ xin trân trọng mời thầy và mời các anh chị em ở nhà máy sẽ ra để tham dự cái buổi khai trương văn phòng ở ngoài đấy được không thầy? Không, tôi thì tôi xin phép biết, tôi không có đi nữa. thầy sợ là sức khỏe à? Sức khỏe à thầy? Đúng rồi, tức là thì mỗi người có một cái lý riêng. Vâng. Bây giờ cái lý của tôi nó kỳ cục lắm. Đây này tôi mới kể cái lý riêng của người Nhật như thế này nhá. Vâng, vâng. Tức là ở công viên người ta đang tập thể dục. Thế thì có một cái ông nhìn thấy một thằng ăn mày ăn trộm một cái bánh mì ở cái cửa hàng bên, ông không nói gì. Vâng. Sau đó lại có một cái ông khác từ xa chạy đến bắt cái thằng này vào đồn cảnh sát. Vâng. Thế người ta hỏi cái ông tại sao ông gần ông nhìn thấy mà ông bắt nó.